Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao đứng giữa rừng sâu, đi chân đất trên cỏ, hít một hơi thật sâu giữa thiên nhiên và cảm thấy một sự bình yên lạ lùng lan tỏa khắp cơ thể không? Không phải kiểu vui vẻ ồn ào, mà là một cảm giác rất tĩnh. Một cảm giác khó tả, như thể cả vũ trụ đang ôm lấy bạn. Hôm nay, mình sẽ tiết lộ với bạn, cảm giác đó không phải ngẫu nhiên. Mỗi giây, trên khắp hành tinh này, hàng trăm tia sét đang bắn xuống ở đâu đó. Chúng không chỉ mang theo ánh sáng và tiếng sấm, và mỗi tia sét đó không chỉ là ánh sáng bạn nhìn thấy mà còn tạo ra một loại sóng điện từ vô hình, vô thanh, bị mắc kẹt giữa mặt đất và tầng trời. Nói cách khác, những sóng này không bay đi mất, chúng bị nhốt giữa mặt đất và một lớp khí phía trên gọi là tầng điện ly. Và khi chúng dội qua dội lại, chúng bật nhảy liên tục, tạo thành một bản giao hưởng khổng lồ bao quanh cả hành tinh mà khoa học gọi là cộng hưởng Schumann. Tần số chính xác của nó là 7,83 Hz. Và từ đây, câu chuyện bắt đầu trở nên thú vị. Người ta gọi nó là tần số của trái đất hay nhịp tim của trái đất. Và rồi họ nói rằng, nếu bạn đồng bộ với tần số này, bạn sẽ ngủ ngon hơn, tỉnh táo hơn và thậm chí nâng cấp ý thức. Nghe rất hợp lý, nghe rất khoa học và cũng rất hấp dẫn. Nhưng vấn đề là, phần lớn những gì bạn vừa nghe không phải khoa học. Và trong video này, chúng ta sẽ làm một việc rất đơn giản, bóc nó ra từng lớp một. Xem cái gì là thật, cái gì là hiểu lầm, và cái gì chỉ là câu chuyện được kể lại cho hay hơn. Nhưng có một chi tiết thú vị hơn nữa. Khi NASA chuẩn bị đưa con người quay lại mặt trăng trong sứ mệnh Artemis, họ đang lo lắng nghiêm trọng vì nhịp tim ấy sẽ hoàn toàn biến mất. Liệu cơ thể chúng ta, thứ đã tiến hóa cùng nhịp đập này hàng triệu năm, sẽ phản ứng ra sao khi không còn nghe thấy nó nữa? Và điều đó đặt ra một câu hỏi rất thú vị, cơ thể con người có thực sự cần nó hay không? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá câu chuyện khoa học thật 100% về cộng hưởng Schumann. Không huyền bí, không năng lượng vũ trụ, không thức tỉnh ý thức, chỉ có khoa học, có đo đạc, có nghiên cứu, có kiểm chứng. Nếu bạn là người yêu khoa học thật, thích những thứ vừa bí ẩn vừa có cơ sở vững chắc, thì video này dành cho bạn. Ngay bây giờ, nếu bạn đang cảm thấy hứng thú, hãy like video này để ủng hộ mình tiếp tục làm những nội dung chất lượng như thế này. Share cho bạn bè yêu khoa học và nhớ nhấn đăng ký kênh Nhất Thế Giới và bật chuông thông báo, vì mình sắp mang đến những tập tiếp theo còn điên rồ hơn nữa về không gian và cơ thể con người. Bạn sẵn sàng lắng nghe nhịp tim của chính hành tinh mình đang sống chưa? Cùng bắt đầu thôi nào! Cộng hưởng Schumann là gì? Trước khi đi xa hơn, chúng ta cần làm rõ một điều rất quan trọng. Đây không phải năng lượng tinh thần, không phải tần số thức tỉnh, cũng chẳng phải thứ gì huyền bí cả. Đây chỉ đơn giản là một hiện tượng vật lý thuần túy thuộc lĩnh vực điện từ học khí quyển. Hãy tưởng tượng thế này cho dễ hình dung nhé. Bạn đang đứng trước một cái trống lớn. Khi bạn gõ mạnh vào mặt trống, nó sẽ rung. Nhưng nó không rung lung tung và ngẫu nhiên, nó chỉ rung ở một vài tần số nhất định. Đó gọi là cộng hưởng. Bây giờ, hãy phóng to cái trống ấy lên, thành quy mô của cả hành tinh trái đất. Về mặt khoa học, bề mặt trái đất là đáy trống, là một tấm dẫn điện khổng lồ. Tầng điện ly nằm ở độ cao khoảng 60 đến 100 km phía trên đầu chúng ta, chính là mặt trên của cái trống. Khoảng không gian giữa hai lớp này trở thành một khoang cộng hưởng tự nhiên khổng lồ. Mỗi giây, trên toàn trái đất, trung bình hơn 100 tia sét đang nổ ra. Mỗi tia sét là một cú gõ cực mạnh vào cái trống khổng lồ này. Chúng giải phóng ra sóng điện từ ở tần số cực thấp, gọi là ELF, Extremely Low Frequency. Những sóng này không thể thoát ra ngoài. Chúng bị mắc kẹt giữa mặt đất và tầng điện ly, cứ bật đi bật lại, va chạm và chồng lên nhau, cuối cùng tạo thành những sóng đứng ổn định. Năm 1952, nhà vật lý người Đức tên Winfried Otto Schumann đã ngồi tính toán và dự đoán rằng tần số cộng hưởng cơ bản của cái trống trái đất này sẽ là 7,83 Hz. Phải mất gần 10 năm sau, vào những năm 1960, con người mới đủ công nghệ để đo lường và xác nhận rằng ông ấy tính hoàn toàn chính xác. Vậy chúng ta có những tần số chính nào? 7,83 Hz, đây là tần số cơ bản, thường được gọi là nhịp tim của trái đất. Sau đó là các hài, harmonics tức là bội số, khoảng 14,3 Hz, 20,8 Hz, 27,3 Hz và cao hơn nữa, giống như các nốt cao hơn của cùng một âm thanh.
Tần số này không phải lúc nào cũng cố định tuyệt đối. Nó thay đổi nhẹ theo giờ trong ngày, theo mùa, theo hoạt động của mặt trời hoặc số lượng sét trên toàn cầu. Nhưng nó luôn tồn tại như một tần số nền, giống như bản nhạc nền của hành tinh chúng ta. Tóm lại, cộng hưởng Schumann chỉ là điện từ học khí quyển thuần túy, không hơn, không kém. Nhưng điều thú vị nhất là tần số 7,83 Hz này lại nằm rất gần với một số sóng não của chính chúng ta. Và đó chính là lý do tại sao nhiều người, kể cả NASA, lại quan tâm đến vậy. Tại sao nó quan trọng với chúng ta? Bây giờ chúng ta đi vào phần thú vị nhất. Tại sao một hiện tượng vật lý của trái đất lại khiến nhiều người, kể cả NASA, quan tâm đến vậy? Câu trả lời nằm ngay trong đầu bạn. Não bộ con người hoạt động bằng điện, và nó cũng có những tần số riêng. Khi bạn thư giãn sâu, mắt nhắm lại, não bạn thường phát ra sóng alpha trong khoảng 8 đến 12 Hz. Khi bạn rơi vào trạng thái mơ màng, thiền định hoặc sắp ngủ, não chuyển sang sóng theta khoảng 4 đến 8 Hz. Bạn thấy gì chưa? 7,83 Hz, tần số cơ bản của cộng hưởng Schumann nằm đúng giữa hai dải sóng này. Nó sát ngay ngưỡng giữa theta và alpha. Nghe rất hợp lý khi nói rằng não bộ và trái đất có thể đồng bộ với nhau, đúng không? Nhiều người đã kể câu chuyện này, nhịp tim trái đất giúp chúng ta thư giãn, giúp chúng ta ngủ ngon hơn. Nhưng khoa học không hoạt động bằng cảm giác nghe hợp lý, khoa học cần bằng chứng. Vậy hiện tại chúng ta có gì? Có sự trùng lập phổ thú vị giữa cộng hưởng Schumann và sóng não. Một số nghiên cứu quan sát đã ghi nhận hiện tượng đồng bộ, tức là sự đồng bộ thời gian thực giữa biến thiên của cộng hưởng Schumann và hoạt động não bộ, cũng như nhịp tim biến thiên, HRV. Điều này nghe rất hấp dẫn. Tóm lại, những thứ có cùng tần số không có nghĩa là chúng ảnh hưởng đến nhau. Giống như radio và lò vi sóng có thể hoạt động ở cùng một dải tần số, nhưng không có nghĩa cái này điều khiển cái kia. Hay nói cách khác, trùng số không phải là kết nối. Nhưng mình phải nói rõ và nói thật với các bạn. Đây chủ yếu vẫn là tương quan, chưa phải bằng chứng nhân quả mạnh mẽ. Khoa học vẫn đang tiếp tục tìm hiểu và cần thêm nhiều nghiên cứu kiểm soát chặt chẽ hơn. Một trong những câu phổ biến nhất, Schumann giúp bạn ngủ ngon hơn. Nghe hợp lý, vì tần số của nó gần với trạng thái thư giãn, gần vùng chuyển tiếp vào giấc ngủ. Nhưng, gần thôi, chưa đủ. Giấc ngủ của bạn thực sự bị chi phối bởi ánh sáng, đặc biệt là màn hình, hormone melatonin, stress, nhịp sinh học, chứ không phải một sóng điện từ cực yếu ngoài kia. Hơn nữa, còn một sự thật quan trọng bạn cần biết. Sóng Schumann cực kỳ yếu. Yếu đến mức nào? Điện thoại di động bạn đang cầm mạnh hơn rất nhiều. Sóng Wi-Fi xung quanh bạn mạnh hơn rất nhiều. Ngay cả chính não bộ của bạn cũng đang phát ra tín hiệu điện mạnh hơn sóng Schumann rất nhiều lần. Vì vậy, việc một tín hiệu yếu như vậy có thể điều khiển hay thay đổi đáng kể hoạt động não bộ là điều rất khó xảy ra. Tuy nhiên, dù sóng Schumann rất yếu, nhưng câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Vì có một khía cạnh khác mà khoa học đang quan tâm nghiêm túc, điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta hoàn toàn mất đi nhịp tim này. Đó chính là lý do NASA đang theo dõi cộng hưởng Schumann rất chặt chẽ khi con người rời xa trái đất. Bằng chứng khoa học, phần không thể bỏ qua. Đến đây, nếu bạn vẫn còn nghi ngờ, thì tốt. Vì khoa học không phải là tin hay không tin, khoa học là bằng chứng. Chắc hẳn nhiều người đang tự hỏi, tất cả những điều này có bằng chứng gì không? Mình sẽ nói thẳng và nói rõ về những bằng chứng cứng nhất hiện có, không tô hồng, không che giấu điểm yếu. Thí nghiệm huyền thoại của Rutger Weber. Những năm 1960 đến 1970, nhà khoa học người Đức Rutger Weber đã làm một loạt thí nghiệm rất thú vị. Ông cho người tham gia sống trong các hầm ngầm được cách ly gần như hoàn toàn khỏi môi trường tự nhiên bên ngoài, bao gồm cả tín hiệu điện từ nền của trái đất, cộng hưởng Schumann. Và chuyện gì xảy ra? Nhịp sinh học bắt đầu lệch. Kết quả khá ấn tượng, nhịp sinh học của một số người bị rối loạn nghiêm trọng. Chu kỳ ngủ thức có khi kéo dài đến 12 đến 56 giờ thay vì 24 giờ bình thường. Họ rơi vào tình trạng desynchronization, đồng hồ sinh học bị lệch pha. Khi ông đưa vào một trường điện từ yếu khoảng 10 Hz, rất gần với 7,83 Hz của vùng Schumann, thì nhịp sinh học có xu hướng ổn định trở lại. Nhưng đây là điểm quan trọng.
Không ai chứng minh được nguyên nhân chính là Schumann. Vì trong môi trường đó, người tham gia cũng thiếu ánh sáng tự nhiên, chu kỳ ngày, đêm, tín hiệu môi trường khác, tất cả đều ảnh hưởng mạnh đến đồng hồ sinh học. Đây là một thí nghiệm kinh điển trong lĩnh vực nhịp sinh học. Nhiều tài liệu sau này thường trích dẫn nó như bằng chứng gián tiếp cho thấy trường điện từ tự nhiên có vai trò nhất định. Nhưng chúng ta phải trung thực, thí nghiệm này che chắn toàn bộ trường điện từ, không chỉ Schumann. Ngoài ra, còn thiếu ánh sáng, thay đổi nhiệt độ và nhiều yếu tố khác. Không ai có thể khẳng định 100% rằng nguyên nhân chính là cộng hưởng Schumann. Giấc ngủ và nhịp sinh học của chúng ta bị ảnh hưởng bởi rất nhiều thứ, ánh sáng, hormone melatonin, stress, caffeine, điện thoại, chứ không chỉ một sóng điện từ rất yếu từ ngoài kia. Báo cáo chính thức của NASA năm 2021. Bây giờ, chúng ta đi xa hơn, ra ngoài trái đất. Trong các nghiên cứu liên quan đến sinh lý con người ngoài không gian, một số nhà khoa học tại NASA đã đặt ra một câu hỏi rất lạ. Nếu con người rời khỏi môi trường có Schumann, điều gì sẽ xảy ra? Trong một white paper, sách trắng báo cáo chính thức gần đây liên quan đến nhóm nghiên cứu tại NASA Ahmed và Stanford, họ đặt câu hỏi nghiêm túc. Việc thiếu nhịp tim trái đất này hay cộng hưởng Schumann có phải là một yếu tố gây stress cho sinh lý và thậm chí là tế bào con người không? Tác giả chính là Victor Stone từ NASA Ahmed Research Center cùng các nhà khoa học từ Stanford. Họ chỉ rõ, trên trạm vũ trụ quốc tế ISS, quỹ đạo thấp, cộng hưởng Schumann vẫn còn ảnh hưởng. Nhưng khi con người rời xa hơn, ví dụ lên mặt trăng hoặc các sứ mệnh dài ngày trong tương lai như Artemis, cộng hưởng Schumann sẽ không tồn tại. Họ đề xuất nên nghiên cứu sâu hơn bằng cách sử dụng phòng che chắn từ trường Berlin, BMSR, một phòng thí nghiệm đặc biệt tại Đức với 8 lớp che chắn từ trường siêu dày, tổng cộng hơn 1 mét, có khả năng chặn gần như hoàn toàn sóng Elf ở dải tần số liên quan đến cộng hưởng Schumann. Đây là tài liệu chính thức, được nộp cho khảo sát thập kỷ về khoa học sinh học và vật lý. Nó cho thấy NASA đang nghiêm túc xem xét rủi ro này cho các sứ mệnh không gian dài hạn. Lưu ý quan trọng, trên ISS hiện tại, phi hành gia vẫn sống, làm việc và suy nghĩ bình thường dù trường Schumann có thể bị ảnh hưởng phần nào bởi cấu trúc tàu. Thời gian sứ mệnh Apollo lên mặt trăng ngắn, vài ngày, nên khó phát hiện rõ tác động. Nghiên cứu lâm sàng mụ đôi năm 2022. Đây là một trong những nghiên cứu trực tiếp nhất về thiết bị Schumann trên người và cũng là phần gây tranh cãi nhất. Một số nghiên cứu lâm sàng gần đây, ví dụ nghiên cứu năm 2022 trên bệnh nhân mất ngủ mãn tính, thử dùng thiết bị tạo trường điện từ mô phỏng vùng tần số Schumann. Họ lấy 40 bệnh nhân mất ngủ mãn tính, trung bình bị mất ngủ gần 10 năm. Thiết kế ngẫu nhiên, mụ đôi, double blind, có nhóm placebo. Nhóm dùng thiết bị ngủ Schumann, thiết bị tạo trường 7,83 Hz kết hợp một số sóng theta delta, cho thấy cải thiện rõ rệt cả về khách quan, đo bằng polysomnography, giảm thời gian đi vào giấc ngủ, tăng tổng thời gian ngủ, lẫn chủ quan, bản hỏi BSQI, ESS, mức độ hài lòng với giấc ngủ. Nhóm placebo chỉ cải thiện một phần chủ quan, tác dụng phụ được ghi nhận rất ít. Đây là bằng chứng tích cực cho thấy thiết bị tạo trường Schumann nhân tạo có thể hỗ trợ giấc ngủ ở một số người bị mất ngủ. Tuy nhiên, nghiên cứu quy mô còn nhỏ và cần thêm xác nhận từ các thử nghiệm lớn hơn. Tóm lại, chúng ta có những bằng chứng khoa học thật, từ thí nghiệm cổ điển đến sách trắng của NASA và nghiên cứu lâm sàng, nhưng hầu hết vẫn ở mức gợi ý và tương quan, chưa phải bằng chứng nhân quả tuyệt đối. Khoa học vẫn đang tiếp tục tìm hiểu, đặc biệt khi con người chuẩn bị sống dài ngày ngoài trái đất. Và đó cũng là lý do tại sao nhiều người bắt đầu quan tâm đến sử dụng công nghệ để tạo ra cộng hưởng Schumann nhân tạo. Ứng dụng thực tế và tương lai. Đến đây, có thể bạn đang nghĩ, vậy rốt cuộc, Schumann có dùng được vào việc gì không? Và tương lai sẽ ra sao? Trên trái đất, một số thiết bị tạo trường Schumann nhân tạo, thường gọi là máy phát cộng hưởng Schumann hoặc trường điện từ xung tần số 7,83 Hz, đã được đưa vào thử nghiệm. Chúng thường được thiết kế để hỗ trợ thư giãn và cải thiện giấc ngủ, đặc biệt dành cho những người bị mất ngủ mãn tính hoặc làm việc trong môi trường kín, ít tiếp xúc thiên nhiên.
Từ nghiên cứu năm 2022 chúng ta vừa nhắc, thiết bị cộng hưởng Schumann cho thấy tiềm năng hỗ trợ giảm thời gian đi vào giấc ngủ và tăng chất lượng ngủ tổng thể. Tuy nhiên, đây vẫn chỉ là hỗ trợ, không phải giải pháp thần kỳ. Nó không thay thế được việc ngủ đúng giờ, tránh ánh sáng xanh trước khi ngủ và duy trì lối sống lành mạnh. Phần thú vị nhất nằm ở không gian vũ trụ. NASA và các cơ quan vũ trụ khác đang xem xét nghiêm túc việc sử dụng công nghệ tạo trường Schumann nhân tạo cho các sứ mệnh dài ngày. Đặc biệt là chương trình Artemis, đưa con người quay lại mặt trăng và sau này là sao Hỏa. Lý do đơn giản, khi rời xa trái đất, nhịp tim 7,83 Hz tự nhiên sẽ biến mất. NASA lo ngại điều này có thể góp phần gây rối loạn nhịp sinh học, ảnh hưởng đến giấc ngủ, hormone và sức khỏe tổng thể của phi hành gia. NASA từng cấp bằng sáng chế cho công nghệ trường điện từ xung sử dụng tần số gần cộng hưởng Schumann để hỗ trợ tái tạo mô và xương. Trong tương lai không xa, chúng ta có thể thấy các tàu vũ trụ hoặc trạm cư trú trên mặt trăng được trang bị một máy tạo nhịp tim trái đất nhỏ gọn, phát ra trường điện từ yếu để giúp phi hành gia duy trì nhịp sinh học gần với môi trường quen thuộc trên trái đất. Cộng hưởng Schumann không phải phép màu chữa bệnh, nhưng nó là một phần của môi trường điện từ tự nhiên mà con người đã tiến hóa cùng hàng triệu năm. Việc hiểu và mô phỏng nó có thể trở thành một công cụ hỗ trợ quan trọng khi chúng ta bước ra ngoài hành tinh. Đây là minh chứng đẹp cho thấy khoa học không chỉ nhìn lên bầu trời, mà còn lắng nghe nhịp đập của chính hành tinh mình đang sống. Cộng hưởng Schumann là một hiện tượng điện từ tự nhiên thực sự tồn tại. Nó là nhịp tim của trái đất với tần số cơ bản 7,83 Hz. Nó có sự trùng lặp thú vị với sóng não con người và có thể đóng vai trò tinh vi trong nhịp sinh học. NASA đang nghiêm túc nghiên cứu rủi ro khi thiếu nó trong không gian sâu. Một số nghiên cứu cho thấy thiết bị tạo cộng hưởng Schumann nhân tạo có tiềm năng hỗ trợ giấc ngủ. Nhưng chúng ta phải tỉnh táo, đây không phải sóng năng lượng huyền bí, không phải chìa khóa thức tỉnh, và cũng chưa có bằng chứng nào chứng minh nó có thể chữa lành hay thay đổi ý thức một cách kỳ diệu. Những câu chuyện phóng đại trên mạng thường vượt xa những gì khoa học thực sự chứng minh. Lần tới khi bạn đi dạo ngoài trời, cởi giày, để chân chạm đất và hít một hơi thật sâu, bạn đang quay lại môi trường mà cơ thể đã quen suốt hàng triệu năm tiến hóa. Không phải vì tần số bí ẩn, mà vì bạn đang trở về, đúng nơi mình thuộc về. Và có lẽ, đó mới là kết nối thực sự với hành tinh này. Và giờ mình muốn hỏi bạn, bạn nghĩ sao? Schumann chỉ là vật lý thuần túy? Hay bạn tin nó vẫn có ảnh hưởng nào đó đến con người? Một câu hỏi cuối để bạn suy nghĩ. Nếu một thứ nghe rất khoa học, nhưng chưa có bằng chứng rõ ràng, bạn sẽ tin nó hay chờ khoa học xác nhận? Nếu bạn thấy video này mang lại giá trị, hãy like để ủng hộ kênh tiếp tục làm nội dung khoa học chất lượng. Share cho bạn bè yêu thích khoa học thật sự. Đừng quên đăng ký kênh Nhất Thế Giới và bật chuông để không bỏ lỡ những tập tiếp theo về không gian, sinh học và những bí ẩn của vũ trụ. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã dành thời gian lắng nghe nhịp tim của trái đất cùng mình. Trái đất vẫn đang đập và khoa học vẫn đang cố gắng hiểu nó. Hẹn gặp lại ở video sau. Chúc bạn một giấc ngủ ngon và bình an nhé. Bye!